chị nhà má kìa. Ôi chui nhà má chị ơi, chui cái lăng à. Ôi chị nhắm tận món à. Ôi mất bọt kìa. Ôi cái đai kìa. Ê, no. Này. Ở đây cái này, chị thấy này. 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 Ngay nhá. Đây. Mâm cô này hả? Na tuột ơi, giờ anh chị tới bên phong tuột. Đặt tới bên lên. Tới bên anh thầy đi chơi ơi. Chui thầy ăn này, chui thầy ăn. Ui, mâm ăn. Mâm ăn. Tặng ban mấy cả chị thấy ông chậm ăn thầy mến. Trang phá thật. Mâm ăn. Hoa này do lên. Anh bên nạc em mơ ớt tê, nè chim lưng ớt. Ớt tê, anh bên nạc em mơ ớt tê. Chăm một plate. Mùi tôi có tệ. Đây là mùi tuột. Thì ra ở 8 tuột thế, dời. Ở 8 tuột thế, thời cho mùi tôi tệ, bye hả, bye nhảy lên. Bye. Dạ. Đây mùi tôi chơi, bye. Anh chăm đêm các bạn nấu hết.
như này. Thì chào năm mai ha. Hai bạn. Ôi ôi. Và lại chia cháy nào bạn. Tại cho đấy. Mấy con cho trên đây.
Con chạy. Một trong trường. Chia này, muối à? Chia nó muối mà cho chia các bạn này. Anh ăn đó hay vậy? Anh đó hết, anh ấy trong cho tới hai đi chứ đó. Cái ăn tốt đó. Anh ấy có không bay nữa. Mở. Ê, xem à? Ở chỗ chưa? Chưa lên. Mà con phải mà khập bịch mà. Từ má mày, trả hiền. Ui, bay kia từ ấy ha. Bay kia từ ấy. Có đại như bay. Bay kia. Có bay hiền không? Có bay hiền, anh chắc lạnh ôn nè, ông có bay hiền nè. Chị nhà má kìa. Ui, chui nhà má chị ơi, chui cái lăng à. Thật làตื่น Ôi chui nhà mặt đột đây. Mặt đột nương. Ông chị nhà má kìa. Còn nắng. 5 lúc à. 5 lúc à. Bài một trên nào. Còn bài một hộp mà hộp lạnh nhạt này. Ông chị ơi cái này. Mâm. Ngay nhát con, ngay nhát. Ai mà. Đồ bạch mày. Ui, chị nhâm thật ngon á. Ui, mất bọt kìa. Ôi, cái đai kìa. Ê, no. Này. Ở đây cái này, chị này. Này. No. Ngay nhát. Nè. Đi xin ai rồi, ngay nhát. Đến lên. Hỏi mông. Nửa, chị ngay như vậy thì Lên này. Nửa sạch. Mâm. Ôi, trên em sẽ ngon. Ôi, trên em sẽ ngon hai tuột. Ôi, trên em sẽ ngon này nó cực độc. Mâm. Chạy ngồi quanh chị chiên chị thấy làm gì? Hiền chị hai con gì? Cha mà còn cha hả?